Now we will begin Part A with the first conversation. Number 1. Why did it take them so long to fix your car? Well, for one thing, they had to remove the engine. Why did it take so long for them to repair your car? And she said, well, they have to fix your car. Well, for one thing, they have to they had to remove the engine. remove the engine. Remove the engine. Tức là tháo cái động cơ ra. What does the woman mean? What does the woman mean? That means C, right? The engine had to be taken out of her truck. Right. The engine had to be taken out of her truck. Number 1, C. Number 2. So, Patrick, now that your final exams are over, what are you going to do? Now that your final exams are over, what are you gonna do? Now that your final exams are over. Kỳ thi cuối kỳ xong rồi, bây giờ làm gì đây? Dự định làm gì? I plan to take it easy for I would like to take it easy. Tôi muốn để cho mọi chuyện nhẹ nhàng. a couple of weeks or so. For a couple of weeks or so. Take it easy for a couple of weeks or so. Nghĩa là nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi, chơi bời. A couple of weeks. Một vài tuần ha. Vậy, What does Patrick tell the woman? nhưng mà what does the Patrick tell the woman? Có phải là câu A không? He intends to relax for a few weeks. Tức là dự định là relax for a few weeks. Number 3. I'm going to ask Greg to help me learn this computer program. I'm going to ask Greg to help me learn that computer program. Help me learn that computer program. Giúp tôi học cái chương trình máy tính đó. Greg's pretty busy now. He's pretty busy now. Pretty busy now. Giờ đang khá là bận. But I know a thing or two about this program myself. I know a thing or two about the program myself. Tôi biết được 1-2 cái về cái chương trình này. What does the man imply? What does the man imply? Ý ông này là gì? Có phải là chọn câu A không? He can teach her that program too. Anh ấy có thể dạy cô ấy cái chương trình đó luôn. Tức là anh nói là anh biết được 1-2 cái về chương trình này. Ý là sao? I can also teach you. Tôi cũng có thể dạy cho bạn biết được, chứ không cần phải kiếm cái anh kia. Rồi, câu 3A. Number 4. How often does the bus go to Springsdale? How often does the bus go to Springdale? How often? Thường xuyên như thế nào? Xe buýt nữa đi, thường xuyên như thế nào? Only twice a day. Twice a day. 2 lần một ngày. What does the woman mean? What does the woman mean? Ý của người phụ nữ là gì? Vậy có phải là câu C không? 2 times a day a bus goes to Springdale. Xe buýt đi Springdale 2 lần một ngày. Number 5. Professor Cassini, can we write our term paper on any topic we like? Tức là anh hỏi là can we write? Professor Cassini, can we write our term paper? Our term paper. Can we write our term paper? Có thể nào viết cái bài cuối kỳ á? Sao đây? On any topic we like. On any topic. Về bất kỳ một cái chủ đề nào mà chúng tôi thích, có được không? As long as you talk it over with me first. As long as you talk it over with me first.
As long as you talk it over with me first. As long as. As long as có nghĩa là miễn là. As long as you talk it over with me first. Miễn là bạn bàn về cái chủ đề đó, nói về cái chủ đề đó cho tôi nghe trước là được. What is learned from this conversation? Đó, vậy mà mình suy ra được từ cái đoạn hội thoại này là gì? Có phải là câu D không? The students must have the topic. Sinh viên phải được đồng ý về cái chủ đề đó thì mới viết được. Number 6. I just found an old photo of this dormitory. Just found an old photo of this dormitory. Tôi mới tìm được một cái tấm hình cũ, an old photo, của cái ký túc xá này. Đó. It looks so different. It looks so different. Nhìn nó khác quá. It looks so different. What can be inferred from this conversation? Thì what can be inferred from this conversation? Mình suy ra được gì từ cái đoạn hội thoại này? Là có phải là ý nói là cái ký túc xá nó đã thay đổi rồi đúng không? Nghe chỗ này bà nói nè. It looks so different. It looks so different. Nhìn khác quá. Nhìn khác quá tức là cái appearance has changed. Cái vẻ bề ngoài nó đã thay đổi. The appearance has changed over the years. So number 6, B. The appearance of the dormitory has changed over the years. What can be inferred from this conversation? Number 7. I saw Rudy in chemistry class. I saw Rudy in chemistry class. Tôi thấy cái anh tên đó ở cái lớp chemistry, cái lớp môn hóa. And boy, he looked upset. And boy, he looked upset. He looked upset, nhìn rất là bực mình, rất là nóng giận, phải không? Yeah? I wonder how come. I wonder how come. I wonder, tôi thắc mắc. I wonder, tôi thắc mắc là tại sao lại như vậy? What would the woman like to know about Rudy? Như vậy là câu hỏi là what would the woman like to know? Cái người phụ nữ muốn biết cái gì? Thì có phải là người phụ nữ này muốn biết là cái lý do là why he look angry không? Tại sao anh ấy trông giận dữ không? Câu 7 C nha. Number 8. Why isn't Patty going to the party tonight? Why isn't gì đó going to the party tonight? Tại sao cái người tên đó tối nay là không có đi tiệc? Why isn't going to the party tonight? Tại sao? Oh, you know Patty. Oh, you know Patty. Cô biết Patty hả? She hates loud parties. She hates. She hates loud parties. She hates loud parties. Cô ấy ghét những bữa tiệc mà loud. Loud là ồn ào á. Đúng không? Cô ấy ghét những bữa tiệc loud, ồn ào. What can be inferred about Patty? What can be inferred about Patty? Như vậy mình suy ra được từ cái cô Patty này một chuyện là gì? Cô không đi. Cô ghét tiệc ồn. Giờ mình có thể suy ra là có phải là she thinks it will be a noisy party. Cô này nghĩ đó sẽ là một buổi tiệc ồn ào. Như vậy câu 8 là chọn câu B.
Number 9. You can either change planes in Chicago or Denver. You can change plans. You can change plans. Bạn có thể đổi máy bay. Bạn có thể thay đổi máy bay. Number 9. You can either change planes in Chicago or Denver. In Chicago or Denver. Đổi máy bay ở Chicago hoặc Denver. Nhưng mà sao đây? You mean there's no direct flight from New York to Phoenix? You mean there is no direct flight from New York to Phoenix? Đúng không? Planes in Chicago or Denver. You mean there's no direct flight from New York to Phoenix? You mean there's no direct flight from New York to Phoenix? Không có chuyến bay trực tiếp nào từ New York đến Phoenix hết, đúng không? Đúng không? New York, Phoenix. Như vậy có phải là người ta hỏi là gì? Where does the man want to go? Where does the man want to go? Man want to go. And he said that there's no direct flight from New York to Phoenix. That means he wants to go to Phoenix. He wants to go to Phoenix. The answer is C, Phoenix. All right. Number 10. Cindy, did you like that movie you saw last night? Oh, yes. Cindy, did you like that movie you saw last night? Oh, yes. But you know what? But you know what? But you know what? Halfway through it, I realized I'd seen it years before. Halfway through it, I realized I have seen it years before. Halfway through it. Halfway through it. Nửa đường, nửa phim. I realized, tôi nhận ra một chuyện là I had seen it years before. Đã xem phim này nhiều năm trước. I had seen it years before. So, What does Cindy tell the man? what does Cindy tell the man? That means she said that she had watched the movie a long time ago. So number 10A. Number 11. Ted used to ask so many questions in Professor Beasley's class. Ted used to ask so many questions in Mr. Beasley's class. Là anh này là used to ask so many questions. Đã từng hỏi rất là nhiều câu, quá nhiều câu. Trong cái lớp của ông Beasley. Yeah, and then for some reason, he just stopped asking her anything. Just for some reason, he stopped asking anything. Vì một cái lý do gì đó, anh này là stop asking, ngưng hỏi luôn. Ngưng hỏi luôn. Ngưng hỏi bất kỳ một cái gì, không hỏi nữa luôn. What do the speakers say about Ted? Như vậy, what does the speaker say about Ted? Người nói gì về Ted? Có phải là mình sẽ chọn B không? He doesn't ask Professor Beasley questions anymore. Không có hỏi giáo sư này câu hỏi nào nữa hết. Rồi. Number 12. So, Harry, were you able to solve the puzzle? So Harry, will you be able to solve the puzzle? Không, bạn sẽ có thể nào mà xử lý cái puzzle, cái ô chữ, cái bài đố này không? Yes, but I'll tell you. Yes, but I'll tell you. It's a lot harder than it looks. It's a lot harder than it looks. It's a lot harder than it looks. Nhìn khó hơn bạn nghĩ nhiều, đúng không? What does Harry tell the woman? What does Harry tell the woman? Thì Harry nói cái gì? Harry nói cái gì?
Có phải là Harry nói là ý là nó khó không? Nó khó và không thể nào mà dễ để mà xử lý. Mình nghe lại. So, Harry, were you able to solve the puzzle? Yes, but I'll tell you, it's a lot harder than it looks. Yes, anh này nói là có thể xử lý nhưng mà khó hơn nhiều. Đó, khó hơn nhiều. Như vậy là ảnh nói là cái câu puzzle, cái ô chữ đố đó đó, nó khó hơn là nó là nhìn như vậy, nhưng mà nó khó hơn là mình nhìn, mình tưởng nó dễ. Vậy có phải lúc đầu ảnh nghĩ là nó dễ hơn là ảnh nghĩ, đúng không? Anh nói là it's harder than it looks, nó khó hơn là trông có vẻ. Có nghĩa là lúc đầu ảnh nghĩ là cái đề giải đố này nó sẽ dễ xử lý, mà ảnh nghĩ như vậy. Có phải là câu 12 này là chọn câu D không? He thought the puzzle would be easier to solve. Không, cái suy nghĩ của ảnh lúc đầu là câu chữ này sẽ dễ xử lý. Đó. Rồi. What does Harry tell the woman? Number 13. Kelly, I thought you were going skiing this weekend. Oh, Kelly, I thought you were going. Number 13. Kelly, I thought you were going skiing this weekend. You were going skiing this weekend. Tưởng là em sẽ đi trượt tuyết cuối tuần này chứ. I was hoping to. I was hoping to. Em cũng định như vậy. I was hoping to. But that plan fell through. But that plan fell through. But that plan fell through. Cái kế hoạch đó là fell through, có nghĩa là thất bại. Hủy đi á. Cho nên là câu này hỏi gì đây? What does Kelly tell the man? What does Kelly tell the man? That means C. She had to cancel her trip. Right? She had to cancel her trip. Number 14. How's your cold, Ron? It's gone from bad to worse, I'm afraid. What does Ron mean? Rồi, cái người nữ mới hỏi thăm, chắc là đây là người mẹ ha. It should be a mom ask her son. It's gone from bad. Number 14. How's your cold, Ron? How's your cold, Ron? How's your cold, Ron? Cái cơn lạnh, cơn cảm của con sao là Ron? It's gone from bad to worse, I'm afraid. It's gone from bad to worse, I'm afraid. It's gone from bad to worse. Nó đi từ tệ cho đến tệ hơn. Đó. Vậy có phải là What does Ron mean? what does Ron mean? Ý của Ron là gì? Là he isn't feeling better. Không có cảm, đúng không? He's feeling worse. Cảm thấy tệ hơn đi chứ. Chứ không có cảm thấy khỏe. Number 15. I picked up a few flowers for the dinner party. Pick up a few flowers at the dinner party. Pick up a few flowers at the dinner party. Đúng không? Tôi nhặt được, tôi lượm được một mớ hoa ở cái bữa tiệc. A few? Few, anh em nói a few. The dining room looks like a florist shop. À, For the dinner party. A few? The dining room looks like a florist shop. What does but Danny looks like a florist shop. Nhìn giống như là cái tiệm hoa luôn.
Looks like a florist shop, nhìn giống như cái tiệm hoa luôn. Là ý nói là sao? Cô này cô nói là chỉ là a few thôi, nhận được một vài bông cho bữa tiệc, một vài bông của cổ đó. Một vài bông của cổ. Nhưng mà với cái anh này nó là cái gì? Nó là cái florist shop, nhìn như là một cái cửa hàng bán bông luôn. What does the man imply about the woman? What does the man imply about the woman? Có phải là người phụ nữ ẩn ý gì về cái người đàn ông này? Có phải là ẩn ý là cái gì? Là she got a lot of flowers for the party. Nhận được rất là nhiều hoa, rất là nhiều hoa, rất là nhiều bông trong bữa tiệc này. Đúng không? Rồi. Number 16. I wasn't in class the day Professor Mitchie gave out the schedule. I wasn't in class the day Professor Michi gave out the 16. I wasn't in class the day Professor Mitchie gave out the schedule. schedule. Tôi không có trong lớp cái ngày mà giáo sư đưa ra cái schedule. Can I see yours? Can I see yours? Can I see yours? Tôi có thể nào xem cái lịch? Oh, sure. Oh sure. Oh sure. Nghĩa là anh này sẵn lòng cho mượn, đúng không? But he told us that there are a couple of mistakes on it. He told us there are some mistakes on it. Ông ấy nói là có một vài cái lỗi ở trên cái bảng này, cái bảng schedule, cái lịch này. What does the man mean? What does the man mean? Người đàn ông này có ý gì? Vậy có phải là obey không? The schedule contains several errors. Cái lịch này chứa nhiều cái lỗi. Này có obey. Number 17. Now, this one shows the view right out of my hotel room. Number 17. Now, this one shows the view right out of my hotel room. Now this one shows the view. Shows the view right out of my hotel room. Là cái này là nó show cái view, nó cho thấy cái view ra ngay cái phòng khách sạn của tôi luôn. Wow, it looks just like a postcard. Looks just like a postcard. Nhìn y như một cái bưu thiếp. Postcard, bưu thiếp. Các bạn có biết bưu thiếp là gì không? Do you know what postcards mean? Là cái thư thầy. Cái thư hả? Không phải cái thư mà nó là bưu thiếp. Nó là bưu thiếp. Là in the past. I will explain this. In the past, when you go to some places, some other places, like on holiday. For example, you live in Vietnam, but you travel to England, you travel to France, you travel to another country. Or for example, you live in Ho Chi Minh City, but you travel to Đà Nẵng, you travel to Huế, you travel to Hanoi. And then you take a picture, you take a photo. How can you share the photo with your friends back at your hometown? Làm sao em đi xa như vậy, em chụp hình làm sao em phải chia sẻ ngược về cho cái người bạn ở gần nhà của mình? So you take a photo, you print it out and you send by post. And some days later it will arrive. Em sẽ chụp hình, em in ra rồi em gửi cái hình đó qua đường bưu điện về nhà, về cái chỗ mà em muốn gửi thì khoảng
It takes some days to arrive. Mất vài ngày mới tới chỗ. Cái đây gọi là bill thiếp. Bill thiếp. Phải bưu thiếp không ta? Bưu ảnh á. Nếu dịch là bưu ảnh là nó đúng hơn. Nó dễ hiểu hơn. Gọi là bưu ảnh ha. Đó là cái thợ mà iPhone, mạng wifi chưa ra đời, các mạng xã hội chưa xuất hiện, thì muốn gửi một tấm hình từ nước ngoài, từ một cái nơi xa xôi nào đó về thì phải chụp hình rồi đi in xong ghi địa chỉ rồi gửi bưu điện đem, chạy xe tải chạy đường dài rồi về bưu điện địa phương đem đi kiếm cái người đó, gửi phát cái hình đó, và người đó được xem được cái tấm hình bạn mình đi du lịch. But now, how about now? Bây giờ thì sao? Chụp xong bấm cái rẹt là bên này thấy liền, tới tận tay luôn, không có qua quá nhiều bước trung gian nữa. Cho nên bây giờ cái postcard là một cái gì đó nó rất là xa xưa rồi, cũ lắm rồi, xưa lắm rồi. Bây giờ nó không còn là postcards nữa mà nó là e-cards. E-cards, bưu ảnh điện tử, gửi rất là nhanh. What are the speakers probably doing? Như vậy nó hỏi là what are the speakers properly doing? What are the speakers properly doing? Những cái người nói là đang làm gì? Không phải đúng không? Đang nhìn vào mấy tấm hình. Cho nên là câu D, đúng không? Looking at photographs. Looking at photographs. Number 18. Steve left us some directions for finding the campground. I saw them, and if these are the best directions we can get, we'll never find it. What does the woman imply? Rồi. I saw them. Steve left us some directions for finding the campground. Tức là Steve chỉ dẫn đường để đến cái campground, cái chỗ cắm trại. Nhưng mà câu này cô nói là sao? I saw them. I saw them, tôi đã nhìn thấy chúng rồi. And if these are the best directions we can get. And Steve has the best direction we can get. Steve có cái hướng dẫn đường tốt nhất mà chúng ta có thể có được. We'll never find it. We'll never find it. Saw them, and if these are the best directions we can get, we'll never find it. Nếu không là không tìm ra được. Không tìm ra được cái campground, cái chỗ cắm trại. Về câu 18 này là hỏi gì? What does the woman imply? What does the woman imply? What does the woman imply? Ý của người phụ nữ này là như thế nào? Về câu 18 này là mình nghe kỹ lại. Mình nghe kỹ lại để mình chọn cho nó chính xác nè. Câu này hơi khó, hai người nào nói cái giọng của họ nghe rất là khó nghe luôn. We can get. Finding the campground. I saw them, and if these are the best directions we can get, we'll never find it. What does the woman imply? Some directions. Number 18. Steve left us some directions for finding the campground. I saw them, and if these are the best directions we can get, we'll never find it. I saw them, and if these are the best directions we can get, we'll never find it. Cái câu nói của cô này rất là ẩn ý. Đầy ẩn ý luôn. Nghe, thứ nhất là phải nghe cho ra được cái câu cổ nói rồi mới nghĩ ra được cái ẩn ý của cổ, chứ nghe không ra cũng không hiểu được ẩn ý của cổ. Em nghe lại cổ nói một lần nữa. I saw them. I saw them. Tôi thấy chúng nó rồi. And if these are the best directions we can get.
And if these are the best directions we can get. If these are the best directions we can get. Nếu như đây là những cái hướng dẫn đường tốt nhất mà chúng ta có thể có được á, thì sao? We'll never find it. We'll never find it. We'll never find it. Mình sẽ không bao giờ tìm ra được nó đâu. Như vậy, câu hỏi là What does the woman imply? What does the woman imply? Ý của người phụ nữ là cái gì? Cô nói nè, nếu như đây là hướng dẫn đường mà gọi là the best we can get, tốt nhất, dẫn đường tốt nhất mà mình có thể có được, thì we'll never find it. Không bao giờ tìm ra được cái campground, cái chỗ cắm trại được. Như vậy ý câu này là câu A. Steve's directions are not clear. Cái hướng dẫn đường đi của Steve là không có rõ ràng. Cái hướng dẫn đường đi của Steve là không có rõ ràng. Number 19. You're wearing that old blue jacket to the theater tonight? You're wearing that. Oh, you're wearing that. Oh, gì? Number 19. You're wearing that old blue jacket to the theater tonight? You're wearing that old blue jacket to the theater tonight. You're wearing that old blue jacket. Mặc cái áo khoác xanh cũ tới theater, tới rạp chiếu phim tối nay hả? What else? What else? Gì nữa? Ông này ông nói gì nữa? What else? What does the man mean? And what does the man mean? What does the man mean? Ý của cái ông này là gì? Có phải là ý của ông là he's going to wear the blue jacket tonight, đúng không? Cái cô này cô nói là you're wearing that old blue jacket to the theater tonight. Là tối nay là anh mặc cái áo xanh cũ đó đi theater, đi đạp hát hả? Xong cái ảnh mới anh mới nói là what else? Chứ mặc cái nào nữa? Như vậy có phải là ý của anh này là chắc chắn anh sẽ mặc cái áo đó, anh không đổi áo. Và như vậy câu 19 là câu A. He's going to wear the blue jacket tonight. Number 20. Walter told me that he was late because he had a flat tire. Walter told me that he was late because of the flat tire. Anh tới trễ bởi vì flat tire. Flat tire. Tire là cái lớp xe. Bây giờ flat tire là có nghĩa là lớp xe bị xì, bị xẹp á. Lớp xe bị xẹp thì làm sao mà chạy, đúng không? Nên mới đi trễ. Rồi. That's a likely story. That's a likely story. That's a likely story. Cái câu này là một cái câu khá là thâm thúy. That's a likely story. Nè. That's a likely story. Đúng không? Em thấy không? That's a likely story. Đây là một câu rất là thâm thúy. Nghe rất là thâm thúy. Cái câu này trong tiếng Việt mình có nghĩa là nghe quen như vậy ta. Nghe quen quá ta. Nghe hoài luôn á ta. Vậy ý là làm sao? That's a likely story. Nghe quen quá ta. Ý là nghe nhiều rồi. Đúng không? Nghe nhiều rồi nên nó chán. Ý là anh này anh nói, anh dùng cái lý do này nhiều rồi, quen hoài, quen luôn rồi. Đó. Như vậy người ta hỏi là gì? What does the woman mean? What does the woman mean? Ý của người phụ nữ này là gì? Là có phải là câu B không? She doesn't believe Walter had a flat tire. Cô ấy không tin là anh này bị flat tire. Flat tire, không tin anh này bị xẹp bánh xe. Không? Nói dối nhiều lần quá mà. Rồi.
Number 21. I'm sorry, Laura, but something's come up. I'm sorry Laura, but something's come up. Xin lỗi nhưng mà có một cái gì đó nó come up, nó xảy ra rồi. I won't be able to meet with you today. I won't be able to meet with you today. I won't be able to meet with you today. Tôi sẽ không thể nào gặp bạn tối nay. I won't be able to meet with you today. Well, how about the same time tomorrow? Well, how about the same time tomorrow? How about the same time tomorrow? Cũng cùng như vậy, thời điểm như vậy. Còn ngày mai thì sao? We can meet at that new coffee shop on 14th Street because this place will be closed then. What does Laura mean? What does Laura mean? Trước khi mà hỏi á, câu hỏi hiện ra thì em có nghe cô nói là đổi cái ngày thì sao nữa? Well, how about the same time tomorrow? Đổi cái ngày đúng không? How about the same time tomorrow? Cũng cùng thời điểm vào ngày mai. We can meet at that new coffee shop. We can meet at that new coffee shop. Gặp nhau ở cái cửa hàng quán cà phê mới kia. On 14th Street. On 14th Street, trên đường số 14. Because this place will be closed then. Because this place will be closed then. Bởi vì cái chỗ này sẽ bị đóng cửa. Rồi. What does Laura mean? What does Laura mean? Ý của Laura là gì? Có phải là ý cô này là they'll change the location. Change the location of the meeting. Đổi cái vị trí của cuộc gặp gỡ. Tại vì cô nói là this place will be closed then. Cái chỗ này lúc đó sẽ đóng cửa. Như vậy là phải đổi ở chỗ khác. Cô mới đưa một cái địa chỗ khác đó. Cái quán cà phê trên đường 14th Street. Đúng không? Well, how about the same time tomorrow? How about the same time tomorrow? Cùng thời điểm ngày mai. We can meet at that new coffee shop on 14th Street. New coffee shop on 14th Street. Quán cà phê trên đường số 14. Because this place will be closed then. This place will be closed then. Cái chỗ. What does Laura mean? Thì ý của cổ là change the location of the meeting. Number 22. How did you get that big dent in your door? How did you get that big dent in your door? Làm sao mà em có một cái vết dent, một cái vết trầy xước to như vậy trên cái cửa? Cái chữ door là cái cửa, mà cái cửa này nó nhiều nghĩa lắm. Nhiều khi nó là cái cửa nhà, nhiều khi nó là cái cửa xe, đúng không? I have no idea. I have no idea. I have no idea. Em cũng không biết luôn. Yesterday I went into the shopping mall. Yesterday I went into the shopping mall. Là nghĩa là ngày hôm qua là đi vô trong trung tâm mua sắm, shopping mall. And when I came back out the parking lot. And when I came out the parking lot, đi ra ngoài đi vô cái bãi đổ xe thì sao? There it was. There it was. There it was. Là nó nằm trên đó đó. There it was. Lúc mà đi ra cái parking lot là there it was. Nó nằm đó đó. Không biết xuất hiện hồi nào không biết. Ra là thấy. What are the speakers discussing? What are the speakers discussing? Các người mà đang bàn bạc với nhau cái chuyện gì? Có phải là câu A không? The damage done to the woman's car. Nè, câu A. Number 23. I heard you're taking an advanced physics class. How's it going? I'm out of my depth, I'm afraid. What does the man mean? 23. I heard you're taking an advanced physics class. I heard you're taking an advanced physics class. Tôi nghe nói anh học cái lớp advanced physics, vật lý nâng cao. How's it going? How's it going? How's it going? Lớp sao rồi? I'm out of my depth, I'm afraid. What does the man mean? Và anh mới nói một câu là cái gì? Câu này rất là khó nghe nha. Going. I'm out of my depth, I'm afraid.
I'm out of my what? What does the man mean? Em nghe này nha. I'm out of my depth. I'm afraid. I'm out of my depth. I'm afraid. Nghĩa là làm sao? Hết hiểu nổi. Nặng quá. Sâu quá. I'm out of my depth. Sâu quá. Tôi không có hiểu tới, không có học tới nổi. Như vậy. Of my depth, I'm afraid. What does the man mean? What does the man mean? Ý của người đàn ông này là gì? Vậy có phải là ý của ông là câu C không? He thinks it's maybe too difficult for him. He thinks it may be too difficult for him. Number 24. Hope you can make it to dinner tonight. Hope he can make it to. Number 24. Hope you can make it to dinner tonight. Hope he can make it to dinner tonight. Hope he can make it to dinner tonight. Hy vọng anh ấy có thể tới được dinner, tới được bữa tối ngày hôm nay. We're serving fish and salad and some fresh corn from my garden. We're serving. Chúng tôi phục vụ món gì? Hope you can make it to dinner tonight. We're serving fish and salad and some fresh corn Fish salad. Cá nè, salad và cái gì? from my garden. Corn là bắp á, ngô. Oh, you decided to have fish after all. Decided to have fish after all. Cuối cùng cũng sao đây? Some fresh corn from my garden. Oh, you decided to have fish after all. You decided to have fish after all. Em đã quyết định là sẽ có cá sau tất cả. After all, sau tất cả là quyết định là có cá, có fish. What had the man assumed? Như vậy, what had the man assumed? Cái câu này nó hỏi hơi bị đố luôn. What had the man assumed? Cái chữ assume. Người đàn ông này đã nghĩ gì? Đã dự đoán, đã phỏng đoán cái gì? Thì anh mới nói một câu là you decided to serve fish. You decided to have fish after all. Em đã quyết định là có cá sau tất cả. Như vậy ý có phải là ông nghĩ là cô này sẽ không có đãi món cá không? Nó nghĩ là cô này sẽ không đãi món cá. Như vậy có phải câu 24 này là câu C không? Đó. That the woman would not serve fish. Rồi. Number 25. What's the matter, Rob? What's the matter, Rob? What's the matter, Rob? I just locked my keys in my car, and I have to be at work in half an hour. I've just lost my key to my car. Mất cái chìa khóa xe. I just locked my keys in my car. I just locked my keys in my car. Bỏ chìa khóa trong xe, khóa lại. And I have to be at work in half an hour. Have to be at work in half an hour. Phải có mặt ở chỗ làm nửa tiếng nữa. What is Rob's problem? What is Rob's problem? Vấn đề của Rob là gì? He can't get to his keys. He can't get to his keys. Right? Number 26. Kathy, I want to hang this new picture. Do you have a hammer I can borrow? I want to hang a new picture. Hang là treo. Muốn treo hình mới. Do you have a hammer I can borrow? Do you have a hammer? Hammer là cái gì? Em có cái hammer không, cho anh mượn đi. Hammer là cái gì?
Hả? Hammer là cái gì? Hammer là cái gì? Does anyone know? Hammer? No. Biết hammer là gì không? Hammer là cái búa. Rồi. Muốn treo tấm hình ha. Do you have a hammer I can borrow? Bạn có cái búa cho tôi mượn không? No, but you could use this old shoe. No. Không. Không. Do you have a hammer I can borrow? No, but you could use this old shoe. À. Nhưng mà bạn có thể dùng cái đó là cái gì? Nghe lại cái No, but you could use this old shoe. Oh, old shoe. Thì cái chữ shoe này mang một cái nghĩa khác rồi. Tại bình thường á là cái chữ shoe thì mình cứ ai cũng biết được cái nghĩa của nó là giày, đúng không? Shoe là giày. Nhưng mà you can use this old shoe. Bạn có thể dùng cái old shoe. Old shoe này là cái gì? Bạn nào biết shoe này là cái gì không? Bình thường cái chữ shoe là thường ai cũng biết cái chữ shoe là giày hết. Đó. Nhưng mà nó sẽ có một cái nghĩa khác. Một nghĩa khác. Bây giờ người ta mới hỏi là cái gì đây? What does Kathy suggest the man do with the shoe? What does Kathy suggest the man do with the shoe? Kathy khuyên cái người nam này làm gì với cái shoe? Có phải là đóng đinh không? Đóng đinh. Thì cái chữ hammer hồi nãy nó là danh từ là cái búa, nhưng mà bây giờ cái chữ hammer trong câu này nè, nó là có nghĩa là đóng đinh, nó là động từ. Hammer a nail có nghĩa là dùng cái shoe đem đóng đinh. Dùng cái shoe đem đóng đinh có nghĩa là phải nói là cái giày này chắc cũng là, nó không phải là cái giày mà nó là một cái loại vật liệu, một cái loại rất là lạ, rất là chắc, rất là bền, đem đi đóng đinh được luôn, đóng đinh được luôn, không nhất thiết phải dùng búa. Đó. Number 27. I can't decide which of these two articles would be more useful to read. I can decide between the two articles. Không thể nào quyết định được giữa hai cái bài báo cái nào mà nó có ích hơn để mà đọc. As far as I'm concerned, you can't go wrong. You can't go wrong. What does the woman mean? As far as I'm concerned, you can't go wrong. Nhưng tôi nghĩ là bạn không thể nào mà gọi là sao? You can gì? You can go wrong. You can go wrong. Bạn không thể thiên vị về bên nào hết. Ý có phải là đọc hết, không có thiên về bên nào hết, không có thiên về cái bài báo nào hết. What does the woman mean? What does the woman mean? Câu A, both articles are useful. Hai bài đều useful, đều có ích hết. Number 28. I'd love to be up in the mountains where it's cool. I love to be up the mountain when it's cool. Tôi muốn up the mountain, ở trên núi khi trời mát. So you're not enjoying our weather this month? So you're not enjoying our weather this month? You're not enjoying the weather this month? Không có đang tận hưởng, không có thích cái thời tiết của tháng này đúng không? What can be inferred from the man's remark? Như vậy mình có thể suy ra gì từ cái lời nhận xét của người đàn ông? Có phải B
Phê không? Đúng không? The weather has been hot. Thời tiết nóng. Thời tiết nóng. Tức là cái cô này cũng nói là ở trên núi thì thời tiết nó mát. Và anh này nói là ủa bạn không hài lòng với thời tiết này hả? Nhưng mà ý là thời tiết đang nóng á. Cổ ngồi ở dưới đất nhưng mà cổ đang nghĩ đến cái thời tiết ở trên núi nó mát. Đó. Number 29. I just got some change from the change machine upstairs. I just got some change. I just got some change. Number 29. I just got some change from the change machine upstairs. Change from the change machine upstairs. Cái chữ change ở đây á, là nó có ý nghĩa khác. Nó là dạng như là nó là tiền tạm dịch, nó là tiền lẻ đi. Như vậy ý cô này nói là tôi nhận được một vài đồng tiền lẻ từ cái gọi là cái change machine, cái máy đỏ tiền lẻ ở trên lầu. Oh, so someone finally fixed that. So someone finally fixed that. Ai đó cuối cùng cũng đã sửa cái đó rồi đúng không? What had the man originally assumed before talking to the woman? Như vậy cái người đàn ông này đã nghĩ gì trước khi nói với người phụ nữ này? Nghĩ cái gì? Thì ông nói một câu là finally someone managed to fix. Cuối cùng cũng có người là sửa được cái máy đó. Như vậy cái nghĩ của ảnh có phải là ồ cái máy này đã được sửa rồi không? Như vậy câu C, the change machine had already been repaired. Câu C. Number 30. This is a great restaurant. This is a great restaurant. Nhà hàng này tuyệt vời. You can get anything you want here. You can get anything you want here. Anything except good service. Anything except good service. Anything except good service. Cô này cũng nói một câu khá là hay. Anything except good service. Bất kỳ thứ gì ngoại trừ dịch vụ tốt. Là chơi dịch vụ của cái nhà hàng này đó, đúng không? What is the woman's opinion of the restaurant? Now, what is the woman's opinion? Ý kiến người phụ nữ này về nhà hàng là gì? Là có phải là câu C không? The service there is disappointing. Cái dịch vụ thì rất là disappointing, gây thất vọng, rất đáng thất vọng. Rồi, nó chỉ vậy thôi.